Bánh tằm ngọt, cái công thức cũng giống như bánh tằm mặn, nhưng cái cách làm thì khác nhau. Mỗi người có cái cách ăn cũng khác nhau. Có người thì cho nước mắm, dưa leo, một ít rau thơm, một ít nước cốt lên thành một món mặn. Có người ăn chỉ cho nước cốt mè lên thành một món ngọt. Cách làm cũng khá là đơn giản. Các bạn nào muốn thành công với món bánh này thì hãy xem cho kỹ cái công đoạn mà khuấy bột như thế nào. Nếu các bạn nào mà không có cái khắp để đong lường, không có cái căn luôn, thì dùng cái chén ăn cơm nhỏ nhỏ nè, mình sẽ đong một cái chén đó bằng cái khắp này nè. Bột khoai tây các bạn mua hiệu nào cũng được hết nha. Ở Việt Nam thì có bột khoai tây hiệu Vĩnh Thuận. Một khắp bột khoai tây. Làm cái bánh này thì mình dùng bột gạo lọc để cho cái bánh nó trong và dai hơn một chút. Nếu không có bột gạo lọc thì các bạn dùng bột gạo thường cũng được nha. Mình có nửa khắp bột gạo lọc. Bột năng. Cái bột năng các bạn dùng hiệu nào cũng được. Rồi nửa khắp bột năng thì mình giữ lại, không có trộn chung nha, để mình cho vào sau cùng. Khi mình khuấy bột xong, mình lấy chùm xong mình mới cho cái bột năng vào. Mình sẽ làm màu xanh trước. Tổng cộng là 2 khắp nước. Mình lấy ra là hết 1 khắp để cho vào trong 8 cọng lá dứa xay. Mình vắt ra được là 1 khắp nước lá dứa, cho vào trong bột. Rồi mình đong thêm 1 khắp nước nóng. Nước như là mình nấu xong, mình để cho một chút xíu cho nó bớt cái độ nóng xuống một chút xíu. Rồi mình múc ra 2 muỗng canh nước. Sau đó mình thế vào 2 muỗng canh nước cốt dừa để cho cái màu lá dứa nó đẹp hơn, nó tươi tắn hơn, và một chút xíu muối. 2 muỗng canh dầu ăn để cho cái bánh nó bóng. Mình hấp xong cái bánh nó rất là bóng luôn. Quậy ra cho bột tan đều, xong rồi mình để đó khoảng chừng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ cho cái bột gạo á, nó nở ra. Thì mình hấp cái bánh á, khi mà bánh mình để nguội đó, nó sẽ mềm hơn, nó không có bị cứng. Sau 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ thì mình bắt lên bếp mình khuấy với lửa thiệt là nhỏ, lửa khoảng số 2, số 3 thôi. Mình thấy đặt lại thì cho bột năng vào, nhắc xuống, cho bột năng vào, chia ra làm 2 lần. Mình khuấy cho những cái ốc châu này nó tan ra. Đây là một bí quyết để mình giữ cái bột năng lại. Khi mà mình thấy ốc châu đó, mình cho cái bột năng vào thì cái bột nó sẽ tan ra, nó không có còn ốc châu nữa. Các bạn có thể dùng cái nồi hoặc là cái chảo chống dính để khuấy bột nha, cho nó dễ đó. Dùng cái cây bằng gỗ đó mình khuấy cũng được nữa. Khuấy cho đến khi nào mà cái bột nó chín chừng 70-80%, cái bột chín nó mềm, nó dẻo và nó khô lại thì mình mới nặn được cái con đuông nha. Tiếp theo mình pha cái phần bột màu trái gấc, màu cam trái gấc. Đây là 1 khắp bột khoai tây, nửa khắp bột gạo, nửa khắp bột năng. Mình giữ lại để một lát nữa mình lấy chùm xong rồi mới cho vào sau. Mua trái gấc đông lạnh á, ở Việt Nam thì có trái gấc tươi, nhưng mà bên này thì mình chỉ có trái gấc đông lạnh thôi. Mình lấy hơn nửa hộp trái gấc đó, với một cái công thức vậy đó là hơn nửa hộp trái gấc. Mình cho vào trong cái rây á, mình lượt ra, cho chút xíu nước vào, lượt ra thì khoảng chừng mình đổ vô trong cái cup nè là chưa được 250ml. Mình cho cái nước vào để cho nó đủ là 1 cup nước trái gấc luôn. Mình cho vào trong bột. Đong thêm 1 cup nước nóng. Nước mình nấu vừa sôi lên là được. Nếu không có màu trái gấc thì các bạn hấp khoảng 100g khoai lang ruột vàng hoặc là bí đỏ. Các bạn xay cho nước vào, xay cho nhuyễn rồi mình cho vào thay cho màu trái gấc. Mình cho một chút xíu muối nè. Có khoai lang vào thì cái bánh mình nó ngon hơn rất là nhiều luôn á các bạn. Nó mềm, khi mình để nguội nó không có bị cứng. Cho 2 muỗng canh dầu ăn.
quậy cái bột cho tan đều. Mình để khoảng chừng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ cho bột nở. Sau đó mình bắt lên bếp khuấy với lửa nhỏ, lửa khoảng số 2, số 3 thôi. Đến khi nào cái bột đặc thì mình mới cho bột năng vào. Các bạn dùng cái nồi chống dính á, để mình khuấy nó dễ hơn, nó không có bị dính dưới đáy. Nếu các bạn làm á, thì các bạn pha bột ra 3 cái tô hoặc là 3 cái nồi để từng phần vậy đó, khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ, đợi cho cái bột nó nở rồi mình mới khuấy từng phần. Còn mình quay video cho nên á, mình quay liên tục luôn để cho các bạn dễ hiểu. Mình quay luôn làm luôn một lần để cho các bạn dễ hiểu và xem nó dễ hơn á. Rồi thấy cái bột nó đặc lại như vậy nè, nó đặc, nó ốc trâu đó, mình đừng có sợ. Mình đã có chừa lại nửa cup bột năng rồi. Mình thấy bột đặc thì mình cho bột năng, nhắc xuống cho cái bột năng vào. Giờ chia ra làm 2 lần cho nha. Mình dùng cái cây này mình nhồi nó dễ hơn, là quấy nó dễ hơn là cái cây đánh trứng. Rồi trộn ra cho cái bột năng này nó đều, rồi mình mới bắt lại lên bếp mình khuấy đến khi nào cái bột nó đặc cứng lại luôn, nó chín khoảng 70 đến 80%. Cái bột nó chín thì nó mới dẻo, mình nhồi nó mới dẻo, nó khô lại mình mới nặn được cái hình con đuông hoặc là con tằm. Trong trường hợp mà các bạn lấy chùm bột mà nó còn nhão quá, nó chưa có chín đó, cái bột nó còn nhão đó, nó chưa khô lại được đó, mình nặn cái con đuông hoặc là con tằm mà mình xe đó, nó còn dính cái khuôn đó, mình không có xe được, nó mềm nhão quá đó. Mình cho bột vào trong cái chảo chống dính, bắt lên bếp mình sên lại, mình sên cho nó khô lại một chút xíu, dẻo chút xíu nữa là được. Kế tiếp là mình pha cái phần bột màu lá cẩm, màu tím lá cẩm á, 1 cup bột khoai tây, nửa cup bột gạo, nửa cup bột năng mình giữ lại để một lát nữa mình lấy chùm xong mới cho cái bột năng vào. Một chút xíu muối, 2 muỗng canh dầu ăn, rồi 1 cup nước lá cẩm, 1 cup nước nóng. Quậy lên cho bột tan đều, xong rồi mình để khoảng 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ luôn nha. Nếu các bạn nào mà không có màu tím lá cẩm thì mình hấp cái khoai lang tím đó, mình cho vào khoảng chừng 100 gram khoai lang tím, mình cho nước vào xay rồi mình cho vào trong cái bột này, mình khuấy luôn. Thì cái bánh mình hấp ra nó sẽ ngon hơn là không có khoai lang nha. Mỗi phần bột các bạn nên cho khoai lang vào. Màu tím thì cho khoai lang tím, màu cam thì cho khoai lang màu ruột vàng đó, hoặc là bí đỏ mình cho vào, để màu xanh thì mình cho khoai lang trắng, để cho cái bánh khi mà mình hấp xong để nguội nó không có bị cứng. Bây giờ mình thấy cái bột nó đặc rồi mới cho cái bột năng vào. Mình làm cái cách này là cái cách mà cấp tốc á, cái cách làm nhanh nhất á, làm nhanh á, cho nên cái bánh á, khi mình để nguội này nó hơi cứng một chút xíu, nhưng muốn nóng thì mình hấp lại, cái bánh nó mềm mại rất là ngon, nó dẻo. Nếu như các bạn nào mà thích cái bánh nó mềm hơn, nó không quá dai, nó không có dai á, cái bánh của mình này nó hơi dai một chút xíu, nhưng muốn cái bánh nó mềm hơn, nó có cái độ dai nhẹ thôi, thì mình cho 1 cup bột gạo, nửa cup bột năng, nửa cup bột khoai tây nha. Rồi tất cả 3 phần bột đã xong rồi. Bây giờ mình nhồi. Hồi nãy giờ là mình mới khuấy thôi, bây giờ mình mới nhồi nè. Nhồi đến khi nào cái bột nó mịn luôn, nó dẻo thiệt là dẻo thì cái bánh nó mới ngon. Cái bột nó dẻo thì mình hấp ra cái bánh nó cũng dẻo. Rồi mình nhồi 3 phần bột xong rồi mình mới đi nặn cái kén. Thì con tằm hay con sâu, con đuông gì đó thì nó có cái kén đó, mình nặn cái hình dạng nè, nó giống như là cái kén của những cái con đó, thì mình mới nặn ra cái con tằm á,
nó mới giống hình dạng của con tằm. Ở dưới miền Tây thì gọi là con đuông. Con đuông thì nó mập hơn, nếu mình làm bự có cái bột bự nó mập hơn thì nó ra cái con đuông, còn mình làm cái cục bột nhỏ nhỏ dài dài nhỏ nhỏ ốm thì thành con tằm, thì mới ra bánh tằm. Đã kêu bánh tằm rồi mà cái thì mình phải nặn làm sao nó giống cái con tằm mới ra bánh tằm. Nếu cái cây này các bạn có cái cây mà nó lớn hơn á, cái bản nó lớn hơn thì nó ra cái hình sẽ đẹp hơn. Do cái cây này của mình á, cây cắt của mình nó nhỏ quá, bề ngang nó nha, bề dài ngang thì nó lớn mà bề dài á, nó nhỏ xíu cho nên không có nặng được cái con đuông được, nó bự được. Khi mình ăn gian ra một chút nữa nè, đó, mình cuốn ra vô như vậy. Các bạn nhớ thoa dầu trước khi trên cái mâm hoặc là cái cây này hoặc là trên tay, thoa dầu cho đừng có dính, cho bột đừng dính đó. Do cái cây cắt của mình nó nhỏ quá, nó thành con tằm luôn rồi, nó không thành con đuông như dưới miền Tây nữa, nó thành con tằm nhỏ xíu dài, nó có chiều dài. Các bạn nào không có thời gian để nặn con tằm á thì mình xe luôn, mình xe giống như là bánh canh nha, bánh tằm mặn vậy đó, để cho nó nhanh hơn, cũng ăn cũng giống như vậy thôi. Rồi mình đem đi hấp để gời ra như vậy, hấp thấy nó trong như vậy khoảng chừng 4 đến 5 phút thì cái bánh nó trong, mình thấy trong veo như vậy nè là bánh nó đã chín. Cái bột này nó trong, nó mềm bóng dẻo, rất là ngon. Mình nấu nước cốt dừa 400ml nước cốt dừa, một vài cọng lá dứa nè, rồi chút nửa muỗng cà phê muối. Muốn cho cái nước cốt dừa này nó ngọt thì mình cho 3 muỗng canh đường. Tầm này lạc thì mình cần cái nước cốt nó ngọt. 1 muỗng cà phê bột bắp, 5 muỗng canh nước, khoảng 5 muỗng canh nước. Quậy ra cho cái bột nó tan, xong rồi mình nước cốt sôi rồi mình cho vào trong nước cốt cho nó hơi sệt lại. Mình cũng đừng có cho nhiều quá bột nó đặc, khi mà nguội rồi nó sẽ đặc cứng lại. Món bánh tằm này các bạn có thể ăn như một món mặn, chan nước mắm lên cho bì, hoặc là thịt nướng, dưa leo, giá trụng, rau thơm, rồi một ít nước cốt lên, đậu phộng nè, thành một món mặn. Hôm nay mình chỉ ăn với nước cốt dừa và rắc một ít mè lên thôi. Món bánh tằm ngọt của mình hôm nay đã xong rồi. Cảm ơn các bạn theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn video tiếp theo.